Xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng ứng dụng luật hấp dẫn, sử dụng lắng nghe những câu khẳng định để nâng cấp sóng năng lượng và khiến cho các bạn là những người bản lĩnh, mạnh mẽ và giá trị trong tình yêu. Các bạn ạ, điều này rất là quan trọng vì sự cuốn hút của các bạn, bản lĩnh của các bạn và sự mạnh mẽ của các bạn trong tình yêu sẽ quyết định đến cái việc các bạn có hạnh phúc hay không. Cho nên, từ ngày hôm nay, hãy nâng cấp sóng năng lượng của bản thân để chính bạn sẽ trở thành một người cuốn hút, bản lĩnh và mạnh mẽ trong tình yêu nhé. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu lắng nghe những câu khẳng định này. Và nếu có thể hãy đọc theo, đọc to cũng được, đọc nhỏ cũng được, đọc thầm cũng được. Nhưng quan trọng là các bạn thả mình vào những câu nói này và các bạn cảm nhận để nâng cấp sóng năng lượng của bạn lên nhé. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi
để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó.
Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc.
Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi. Người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có được. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh trong tình yêu. Tôi là một người rất cuốn hút. Tôi làm chủ cuộc sống của mình. Tôi có nhiều tiền hơn số tiền mà tôi mong muốn. Tôi có đầy đủ tiền bạc để cho mình một cuộc sống dư dả, thoải mái và có thể làm cho những người tôi yêu cảm thấy hạnh phúc. Tôi bản lĩnh để vượt qua tất cả những sóng gió và biến cố của cuộc sống. Vì tôi biết mình xứng đáng với một người thực sự yêu thương mình và trân trọng cảm xúc của mình. Tôi không cho phép những kẻ tồi tệ bước vào cuộc sống của tôi. Tôi chỉ dành tình yêu và sự tôn trọng của mình cho những người xứng đáng. Vì tôi có tư duy đó nên càng ngày tôi càng cuốn hút hơn. Tôi cảm thấy rất hạnh phúc vì người mà tôi yêu thương cũng có đầy đủ những tố chất mà tôi mong muốn. Người ấy cũng là người giá trị cao, cũng là người khiến tôi hạnh phúc. Và quan trọng là người luôn luôn giữ gìn sự trung thủy dành cho tôi.
người luôn biết yêu thương, quan tâm, chăm sóc. Tôi tự tin được là chính mình khi ở cạnh người đó. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã tìm đúng người. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy luôn thay đổi để làm cho tôi hạnh phúc hơn. Tôi rất hạnh phúc vì người ấy có đủ mạnh mẽ để chiến đấu cho tình yêu của tôi. Xin cảm ơn cuộc sống vì đã tạo ra tôi một người có đầy đủ bản lĩnh, có đầy đủ sự kiên cường, mạnh mẽ để sở hữu cho mình một tình yêu mà mình mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình tự tin. Tôi rất hạnh phúc vì mình rất cuốn hút được người đối phương. Tôi rất hạnh phúc vì tôi đã có được tình yêu mà tôi hằng mong muốn. Tôi rất hạnh phúc vì mình đã có được người yêu lý tưởng. Tôi là một người mạnh mẽ. Tôi là một người bản lĩnh để sở hữu cho mình những thứ tôi muốn và tình yêu mà tôi xứng đáng có.